Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần, Amen. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúa Giêsu nghe cho chúng con. Chúa Giêsu nhận lời chúng con. Đức Chúa Cha ngự trên trời là Đức Chúa Trời thật, thương xót chúng con. Đức Chúa Con chuộc tội cứu thế là Đức Chúa Trời thật, thương xót chúng con. Đức Chúa Thánh Thần là Đức Chúa Trời thật, thương xót chúng con. Ba ngôi cũng là một Đức Chúa Trời, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Con Đức Chúa Trời hằng sống, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là ánh sáng Đức Chúa Cha, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là ánh thanh sạch Chúa sáng láng đời đời, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Vua vinh hiển, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Mặt trời soi đàng công chính, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Con Đức Bà Maria đồng trinh, thương xót chúng con. Chúa Giêsu rất đáng yêu mến, thương xót chúng con. Chúa Giêsu cực mầu cực nhiệm, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Chúa mạnh mẽ, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Cha thật đời sau, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Sứ Đức Chúa Trời ba ngôi, thương xót chúng con. Chúa Giêsu phép tắc vô cùng, thương xót chúng con. Chúa Giêsu nhịn nhục vô ngần, thương xót chúng con. Chúa Giêsu chịu đựng mọi đàng, thương xót chúng con. Chúa Giêsu hiền lành và khiêm nhường trong lòng, thương xót chúng con. Chúa Giêsu yêu chuộng sự sạch sẽ, thương xót chúng con. Chúa Giêsu yêu mến chúng con, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Chúa sự bình yên, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là căn nguyên sự sống, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là gương mọi nhân đức, thương xót chúng con. Chúa Giêsu sốt sáng thương yêu linh hồn người ta, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Chúa thật chúng con, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là chốn chúng con ẩn giật, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Cha kẻ khó khăn, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là kho tàng các giáo nhân, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là đấng chân chiên lành, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là sự sáng thật, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là đấng khôn ngoan hằng có đời đời, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là đấng lòng lành vô cùng, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là đàng cùng là sự sống chúng con, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là sự vui mừng các thánh thiên thần, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Vua các thánh tổ tông, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là Thầy các thánh tông đồ, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là đấng dạy dỗ các thánh sử, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là sức mạnh các thánh tử đạo, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là sự sáng soi các thánh hiển tu, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là sự thanh sạch các thánh đồng trinh, thương xót chúng con. Chúa Giêsu là triều thiên các thánh nam cùng các thánh nữ, thương xót chúng con. Chúa Giêsu hằng có lòng lành, Chúa Giêsu tha tội chúng con. Chúa Giêsu hằng có lòng lành, Chúa Giêsu nhận lời chúng con. Kẻo phải sự dữ, Chúa Giêsu chữa chúng con. Kẻo phạm tội lỗi, Chúa Giêsu chữa chúng con. Kẻo phải cơn Chúa giận, Chúa Giêsu chữa chúng con. Kẻo phải trước ma quỷ cám dỗ, Chúa Giêsu chữa chúng con. Kẻo phải lòng mê tà dâm, Chúa Giêsu chữa chúng con. Kẻo phải chết khốn nạn đời đời, Chúa Giêsu chữa chúng con. Kẻo chế bỏ ơn Chúa soi lòng, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì phép mầu nhiệm Đức Chúa Giêsu xuống thế làm người, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu sinh ra, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu hài đồng, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu cho đời ăn ở xứng đáng Đức Chúa Trời thật, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu chịu khó nhọc, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu lo buồn đổ mồ hôi máu ra cùng chịu nạn, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu chịu đóng đanh cùng bỏ tất tưởi trên cây thánh giá, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu chịu yếu nhược rũ liệt, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu chịu chết và chịu thảm sát, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu sống lại, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu lên trời, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu truyền phép thánh thể, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu vui mừng khoái lạc, Chúa Giêsu chữa chúng con. Vì Đức Chúa Giêsu vinh hiển sáng láng, Chúa Giêsu chữa chúng con. Chúa Giêsu chuộc tội cứu thế, Chúa Giêsu tha tội chúng con. Chúa Giêsu chuộc tội cứu thế, Chúa Giêsu nhận lời chúng con. Chúa Giêsu chuộc tội cứu thế, Chúa Giêsu thương xót chúng con. Chúa Giêsu nghe cho chúng con. Chúa Giêsu nhận lời chúng con. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Giêsu là Chúa chúng con, các thánh ở trên trời, các người ở dưới thế, các quỷ ở trong hỏa ngục cùng kính sợ danh Đức Chúa Giêsu cực cao cực trọng, cực mầu cực nhiệm phép tắc vô cùng. Đức Chúa Giêsu là đàng cực chính cực thật, ai mà theo đàng này thì được sống lâu vui vẻ chẳng cùng. Chúng con xin hằng theo chân Đức Chúa Giêsu, kẻo lạc xa đàng hỏa ngục khốn nạn vô cùng.
lại xin Đức Chúa Cha chớ chấp tội lỗi chúng con. Ấy con Đức Chúa Cha là Đức Chúa Giêsu đã ra đời làm người vì chúng con, ấy máu thánh Đức Chúa Giêsu đã chảy ra hết vì tội thiên hạ. Xin Đức Chúa Cha hãy xem con xuống thế liều mình chịu nặng chịu chết cho hết cả và loài người ta mà tha tội vạ cho chúng con. Chúng con cảm ơn Đức Chúa Giêsu chẳng có khi quay, hằng trông cho thấy mặt Đức Chúa Giêsu cực tốt cực lành, cực vui cực sáng mà thờ phượng ngợi khen Đức Chúa Giêsu cùng Đức Chúa Cha và Đức Chúa Thánh Thần chẳng ai cùng chẳng ai hết. Amen. Cha và Con và Thánh Thần. Amen.